Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến với một clip mới nha. Hôm nay mình sẽ cập nhật event và thời tiết ngày ngày 18 tháng 11 cho mấy bạn tham khảo nha. Vào đầu thì phần event hôm nay mốc nạp 20k chúng ta sẽ nhận được một con pet mới, đó là Gracia hệ băng. Và ở mốc 800k chúng ta nhận được 600 viên đá tẩy tư chất và 1.800 thẻ đột phá nha mọi người. Và mốc 1.200k chúng ta sẽ nhận được một cái đạo cụ Home tăng 2.4% grip. Và mốc cuối cùng chúng ta sẽ nhận được một con Hopdon cộng 8,1% đam và 8,1% grip. Rút X10 hôm nay là rút X10 em Thoracat nha mọi người. Về phần tiêu phí hôm nay mắc tiêu phí luôn là 35k, và từ mốc 6.000 đến 35.000 chúng ta sẽ nhận được thêm bí sử, và ở mốc 35k chúng ta sẽ nhận được thêm một cái giường sofa tha hồ mà cho pet ngủ luôn nha mọi người. Về phần event nạp và event tiêu phí, event nạp thì top 1 chúng ta sẽ nhận được 800 mảnh thường, 20 bí truyền sử và 40 thẻ bí truyền master, 2.000 thẻ gợp. Event tiêu phí thì là 40 học viện trợ, 20 học phụ kiện sử, 500 đá tại tư chất và 1.000 thẻ đột phá. Event nạp khá là ok đấy. Về phần event quà thì hôm nay có bán mảnh Gigatina, đàn mảnh Necroma, Sonialeo và Lunala. Nếu ở những bạn server mới nếu chưa có Piri Gigatina thì nên mua kim cương Piri này để tiến hóa lên Piri Gigatina, tại vì Piri Gigatina rất cần cho những bạn server mới, tại vì lượng sát thương gây ra nó rất là mạnh. Về phần event bàn quay là vẫn như mọi khi thôi. Event đổi cũng giống như ngày hôm qua, là đổi mảnh Hydran bá chủ, Masada bá chủ và Thunderous bá chủ, Deoxys và đạo cụ tiến cấp đồ đeo cho Deoxys. Về phần đạo cụ hôm thì bạn nào có dư thì cũng nên đổi nha mọi người, tại vì nó tăng lực chiến cho chúng ta khá là nhiều. Hôm nay cũng khá là nhiều phần quà để chúng ta đổi đấy. Về phần event ký tên là bắt đầu từ ngày 19 tháng 11 nha mọi người, là ngày mai đó. Chúng ta sẽ nhận được đạo cụ Home tăng 0,6% đam, và từng ngày chúng ta cũng sẽ nhận được thêm đạo cụ. Không dòng do nữa, chúng ta sẽ vào thẳng phần thời tiết luôn nha mọi người. Thời tiết trong mê cung hôm nay, xin lỗi mà nó không. Về phần thời tiết hôm nay là tuyết vào lúc 10 giờ 11 đến 11 giờ 11 nha mọi người. Tuyết thì chúng ta sẽ bắt được một em Rerital, Amora và Cavanha. Ở mê cung thường thì chúng ta có thể bắt được em khỉ lửa, em Alola và em sò huyết. Đó là thời tiết ngày 18 tháng 11 nha mọi người. Và clip hôm nay cũng đã dài rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau. Bye bye.